Chúa tể hentai Frankie, thành viên có phong cách dị nhất nhì trong băng mũ rơm nói riêng và thế giới One Piece nói chung. Lần đầu xuất hiện ở chapter 329, Frankie đã trở thành kẻ bị ghét với thứ hạng không thua kém vị trí top đầu của anh ở khoản phong cách. Tuy nhiên, sau khi chứng kiến những khoảnh khắc phi thường và tình bạn cao vời vợi của băng mũ rơm tại Enies Lobby, Frankie bỗng trở nên yếu đuối lạ thường. Anh khóc như một đứa trẻ, chỉ có điều chân anh hơi nhiều lông. Kể từ khoảnh khắc mặt trời chân lý dọi thẳng vào tim đó, Frankie quyết chí giúp Luffy và đồng bọn tẩu thoát khỏi cuộc chiến. Để rồi sau đó, đi theo tiếng gọi của con chim. Nhầm, ý mình là con tim. Frankie đi theo phó tá Luffy trên con đường trở thành vua hải tặc. Kể từ đó đến nay, ngót nghét cũng đã hơn 2 năm trong phim, nhưng là khoảng 20 nồi bánh chưng ngoài đời. Nói một chút về tiểu sử của Frankie để thấy, đây là một nhân vật như bao nhân vật khác trong băng mũ rơm. Điều đó đúng cho tới khi Oda cho ra lò Viver Card của Queen, một nhân vật nhìn phát biết ngay có bà con họ hàng với Frankie. Oda gần như đã tiết lộ rằng tên mập địt này hóa ra lại là tía của Frankie. Hãy cùng One Piece Discovery đi chi tiết vào gợi ý về sự thật oái âm này, để xem có cú lừa nào ở đây không nhé. Đầu tiên, nói một chút về màn ra mắt độc giả của Queen. Là thành viên thích chơi thuốc nhất bằng bách thú, ý mình ở đây là thuốc độc lây lan. Queen nổi lên như một trong những đối thủ khó chơi mà Sanji phải bỏ túi ở Arc Wano Quốc, một arc chỉ dành cho các anh em thích đi sở thú ngắm khủng long và các loài động vật. Sau khi bị Sanji cho lên bờ xuống ruộng và bại trận, Queen trở lại một lần nữa ở cuối Arc Wano. Lần này, hắn may mắn được bò điên lục ngưu hút cho ít mỡ giảm cân miễn phí và kể từ đó đến nay dường như bạch vô âm tính. Lan man một chút về Queen, chúng ta quay trở lại với Viver Card mà mới đây Oda cung cấp về tên này. Gần như Thánh đã tiết lộ rằng hắn là tía của Frankie. Tất nhiên, Oda không nói toẹt rằng hai hentai fan này có quan hệ cha con. Nhưng về cơ bản, mọi thông tin về họ đều khớp nhau. Điều này gợi ý rằng Queen có thể là thành viên đời đầu của hội những người bỏ con trong thế giới One Piece. Cụ thể, điều đầu tiên, chúng ta biết rằng Queen là một nhà khoa học với thú vui độ chế bệnh hoạn. Queen không những cho ra đời những loại thuốc độc lạ bình dương có khả năng hóa con người thành zombie, mà còn độ lên người những vũ khí hạng nặng như súng và đại bác. Tuy chúng trông có vẻ tấu hài, nhưng khả năng gây sát thương thuộc hạng không tầm thường. Những thú vui của Queen quả thực khiến mình liên tưởng ngay tới Frankie. Kể từ khi chưa mọc lông chân, anh cũng đã phát triển vũ khí ở bên kia bờ biển Water 7. Mỗi ngày trong thời gian làm đệ tử thầy Tom, thay vì học hỏi khả năng siêu VIP bro của thầy, Frankie lại tập làm báo đời khi liên tục chế tạo những con tàu chiến có khả năng tàn phá cao và dùng chúng đi phá làng phá xóm. Quả là hai con người chung chí hướng phải không nào? Tất nhiên, điều này là không đủ để kết luận rằng Frankie đã bị Queen bỏ cho Tom nuôi khi hắn đến Water 7 vào một khoảng thời gian nào đó trong quá khứ. Nên hãy đến với phần gợi ý thú vị tiếp theo là Queen hiện đã 56 tuổi. Oda cũng tiết lộ rằng Kaido đã đề nghị Queen một vị trí trong băng của mình cách đây rất lâu và cuối cùng hắn đã chấp nhận lời đề nghị. Tuy nhiên trước đó, Queen đã có một đứa con. Khoảng 36 năm trước, Queen được xác nhận chính thức là đã lên chức tía, tức lấy 56-36, ta có Queen ở tuổi 20 lúc này. Và tình cờ thay, đó cũng chính là năm mà Frankie ra đời, khi anh được xác nhận năm nay 36 tuổi. Nếu đó là toàn bộ thông tin chúng ta có, mình sẽ không làm video này, nhưng câu chuyện này còn hú hồn hơn nhiều. 3 năm sau khi người con trai chưa biết có phải hệ quả của bị đổ vỏ hay không này ra đời, Queen được Kaido rủ dê đi ăn cướp khi gửi cho hắn lời mời gia nhập băng. Tuy nhiên, Queen hoặc là chưa biết mình bị gài đổ vỏ, hoặc là sợ đi tù nên đã từ chối lời mời này và tiếp tục bổn phận làm tía của mình. Đồng thời lúc này, hắn cũng đang làm anh em cây khế với các thành viên trong nhóm Mats. Sau 4 năm nuôi con mọn và sống trong cảnh drama với các đồng nghiệp, Queen quyết định rời nhóm. Lúc này con của Queen được 7 tuổi. Và điều đáng chú ý là hắn không rời Mats để gia nhập băng bách thú. Việc bắt đầu sự nghiệp ăn cướp ở băng này diễn ra muộn hơn nhiều. Có một lý do khác chúng ta vẫn chưa được tiết lộ khiến Queen rời khỏi Mats và mang theo nhóc tỳ của mình đi bụi trong 3 năm, trước khi cách đây 26 năm, tức là năm cuối cùng trong 3 năm đi bụi. Lúc này con của Queen đã 10 tuổi, theo dòng thời gian của hắn. Queen quyết định bỏ rơi con trai mình và bắt đầu đi ăn cướp với Kaido. Khi so sánh với Frankie thì nó hoàn toàn khớp. Frankie hiện tại 36 tuổi, cùng thời điểm Queen có một đứa con. Frankie 10 tuổi khi Tom tìm thấy anh trên bờ biển Water 7 và anh nói rằng anh đã bị một tên cướp biển bỏ rơi. Với sự trùng khớp rõ ràng như vậy, mình nghĩ rằng sẽ không khó để đoán người được nhắc đến không ai khác chính là Frankie. Ngoài ra, có thể thấy kỹ năng cơ khí tuyệt vời của Frankie không phải do Tom dạy. Frankie khi 10 tuổi như đề cập phía trên vốn đã biết rất nhiều về việc tạo ra các vũ khí từ đống phế liệu và kỹ năng về vũ khí cơ khí của Frankie cũng là điểm mạnh của Queen. Hơn thế nữa, bạn biết gì không? Họ cũng có sở thích về âm nhạc và khiêu vũ. Với Frankie thì nó được thể hiện khá nhiều lần trong các bữa tiệc của băng mũ rơm. Khi ở mode nghiêm túc thì như một lãng tử cầm cây đàn ngồi hòa tấu với Brook. Nhưng khi bật chế độ bay thì lắc mông không thua gì các dân chơi trong club. Cả hai đều là những nhân vật cực kỳ lầy lội và thường được mô tả là những kẻ biến thái. Cụ thể trong lần đầu xuất hiện thì King đã nựng yêu Queen là tên biến thái. Và đó như một lời nhắc nhở cho độc giả rằng Frankie chính thức có anh em cây khế tại thời điểm này.
Vì như đã thấy, cứ mỗi khi có ai đó nhắc tới cụm từ này là như một thói quen, Frankie luôn mặc định có người đang gọi mình. Điều đó cũng cho thấy nếu không có dòng máu huyết thống, chắc nhiều người cũng vẫn sẽ cho rằng họ xứng đáng là anh em của nhau mà thôi. Chưa hết, cả hai còn có điểm chung ngoại hình do một thú vui tương đồng là không ngừng nâng cấp cơ thể để trở nên to lớn hơn. Và điều chí mạng nhất là họ thậm chí còn có cùng nhóm máu, chính xác là nhóm XF, nhóm máu hiếm thứ hai trong thế giới One Piece, chỉ sau nhóm máu F của Fisher Tiger, một nhóm máu hiếm đến mức mà không ai trong băng hải tặc của ông có thể truyền máu cho ông ấy, khiến vị huyền thoại này phải lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân. Với những điều mà mình đã liệt kê bên trên, mặc dù không có tuyên bố rõ ràng nào từ Oda nói rằng Queen là cha của Frankie, nhưng đó chắc hẳn không phải một cú lừa đến từ vị trí của mangaka kiêm tổ trưởng tổ quay xe này. Hy vọng là như vậy. Cũng cần lưu ý thêm, chúng ta không phải lúc nào cũng phải được tác giả cung cấp thông tin để rút ra mối liên hệ, và trường hợp này cũng không phải là ngoại lệ. Mình tin Queen bệnh dịch thực sự là tía của Frankie. Bạn nghĩ sao về mối quan hệ giữa hai thanh niên hentai này? Comment bên dưới cho mình tiếp chiều nhé. Cảm ơn các bạn. See ya! Đừng quên bấm nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!